thiền đàn. Đệ muốn giữ lại thâm tình của ngày xưa cũ, của hai người bạn nghèo đã từng rót rượu dặn dò nhau. Áo mão cân đây chỉ là biển thẳm sông sâu ngăn cách đôi bờ tình tri kỳ. Uống cho đại huynh, tuy rượu quán nghèo nhưng nồng nàn hương gì. Xin kinh cẩn tay nâng mời tri kỷ mượn chén rượu ngày xưa cho tròn vẹn thâm tình. Hảo bằng hữu, rượu lạc trạng nguyên thì để chi xin dâm một mình. Đâu dâm đốt làm bấn mỗi người nghĩa khí, xin gửi vào đây bằng men giấy của ngày xưa. Đợi áo mão cân đây gửi cho quân hầu cận, mặc nguyên áo cơ hàng để mừng bàn tướng tri. Chạy rượu tương cùng đại huynh hãy uống đi, uống chén rượu hôm nay mà nhớ ngày đưa tiền. Chưa uống mà ta đã say rồi tiền đệ. Uống đi đại huynh. Sanh ta ra là cha mẹ, nhưng mà hiểu được ta chỉ có hiền đệ đấy thôi. Ta rót nha. Rót đi đại huynh. Uống. Hảo bằng hữu, mời đại huynh uống thêm một chút nữa. Uống. Đệ ơi, cởi lô báo trạng nguyên, đệ đã đại ta bằng chung rượu quê nghèo. Chung rượu tiền đưa chưa phải lạc vị men nồng. Xin đa tạ do nhiều thẩm cảm, sao xuyên tâm hồn dương đồng nghĩa cô chi. Hơi rượu hôm nay hút men tình ngày cũ, sao ta nghe vẫn còn hơi hướng tràn nguyên. Rượu đã mất ngon ta chỉ xin dám cạn vài chung nhỏ, rồi lại quay về vui cuốc bầm cài sâu. Đại huynh ở để khi đệ có mẫu cân đây, đành phải mất bạn sao đại huynh. Biết làm sao được nữa, khi đôi bằng hữu đã có một kẻ cao sang, không sao tránh khỏi mặc cảm vì phân chia giai cấp. Đại huynh còn gì để dạy nhau chăng? Còn chứ, ta trao đệ một nhành bông lúa mới thơm tho, thay cho lời dặn dò khi được cao sang rồi, chứ quên những kẻ bùng lẫm tay chân nuôi dưỡng nhân sinh. Họ là những người ân, những lốt người đó đã chịu nhiều khinh bạc của những hãng áo rộng mũ cao, ăn trên ngồi trước. Hiền đệ ơi, mà bây giờ đệ đã dâng thân vô, trân trọng nhận trong tay nhành lúa mới thơm tho, cùng tâm nguyện cho gìn lòng ký thác. Trong đời để chỉ có hai người thân yêu nhất lại phụ huynh nga và bằng ưu dưỡng điền. Ta uống nha hiền đệ. Dạ uống đi đại huynh. Ôi tiếng cười vỡ vụn không gian, nhưng ăn vàng lời hò hẹn. Xin hãy cạn chén hàng gì cho ngất ngây say mà mơ
trời đất rồng thênh thang mà tình ý lại khôn cùng. Hiền đệ ơi, làm sao biết được chuyện bèo mấy tan họp, nghĩ thêm buồn cho những ngày sông núi cách xa. Chén rượu hôm nay nào phải chén quan hà, sao đưa tiễn mà nghe lòng buồn rười rượi. Thân ca chết đã tốn công lặng lội, hãy cố vượt vũ môn qua kiếp mới được thành rồng. Hiền đệ ơi, uống uống cạn chai này rồi chai nữa, rượu đã cạn bầu rồi. Chữa thấy say hồn lại thâm say tình tri kỷ, ngày mai chia biệt dạng đường mây. Đại huynh ơi, nhìn mái tóc của đại huynh rối bồng như mây tám hướng, để nè càng thấy thẹn cho mình bấy lâu bị ràng buộc bấy nở cân đây. Trọn đời đệ sẽ nhớ hoài men rượu hôm nay, cầm bầu gõ nhịp mà ca bài cảm khai. Hồn cao rộng đại huynh đã vượt ngoài dòng phiền tối, để còn lận đận cứu mang nhiều ân nợ công hậu. Rượu này nồng đến ngày sau, hối men thai lách ngàn câu thâm tình. Không đưa dạng dặm trường đình mà nghe thương nhớ hơn nghìn núi sông. Hay quá. Đây, nói chung là trong cái lúc mà diễn đó thì đôi khi có cái lời văn thật là tại Trần Minh nó làm cho Nhuận Điền ca bị trễ, nên mọi người cũng bỏ qua cho Nhuận Điền, chứ không phải là tại Nhuận Điền rồi nâng ly uống rượu phạt cái rồi chơi cái coi.